Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tập trước, sau khi biết hoàn hồn dị thuật có khả năng cứu sống Bích Giao, Quỷ Lệ đã được Tiểu Bạch đồng ý đi cùng hắn xuống vùng Nam Man để tìm kiếm hậu nhân của Hắc Vu tộc. Để tránh đám đệ tử của Phần Hương Cốc tìm tới mình làm phiền, sau khi xuống núi, theo ý kiến của Tiểu Bạch, Quỷ Lệ bèn tìm một thôn làng hẻo lánh, mua lấy 2 bộ y phục địa phương, một nam một nữ, cùng với Tiểu Bạch mặc để cải trang. Sau đó, bọn họ thong thả tiến về phía trước, mục tiêu chính là Thất Lý Đồng, nơi miêu tộc tập trung đông nhất. Sắc trời từ từ sẩm tối, hoàng hôn sắp buông xuống. Quỷ Lệ, Tiểu Bạch cùng Tiểu Hôi cuối cùng đã đi đến Thiên Thủy Trại. Hai người dừng chân ở một khách trọ để nghỉ ngơi. Cùng lúc đó, liền nghe ngóng được thời gian này, Phần Hương Cốc vẫn không ngừng truy tung để tìm ra hung thủ gây náo loạn. Không chỉ vậy, hai đại môn phái chính đạo là Thiên Âm Tự và Thanh Vân Môn cũng phái người đến dò la tin tức. Hiện tại, vùng Nam Cương này nghiễm nhiên trở thành nơi quần hùng hội tụ. Rất nhanh, khi màn đêm buông xuống, Quỷ Lệ với nhãn quang tinh tường hơn người đã nhận ra ở gần đó có mấy đạo thân ảnh chợt lóe lên trong không trung. Hắn trầm ngâm trong chốc lát, sau đó quyết định phi thân về phía đám người này, nghe ngóng tình hình. Ngay sau khi thân ảnh Quỷ Lệ gần như biến mất, Tiểu Bạch tay ôm Tiểu Hôi, nhìn về phía hắn trên khuôn mặt trắng như tuyết, không có chút biểu hiện gì, chỉ có trong mắt sáng lên lấp lánh kỳ lạ. Quỷ Lệ yên lặng bám theo, không bao lâu đã phát hiện nơi mấy đạo quang ảnh hạ xuống, chính là Thiên Thủy Trại. Nghe thấy tiếng của Kim Bình Nhi, hắn kinh ngạc ẩn thân vào góc tối. Lúc này, đứng đối diện Kim Bình Nhi là một nam tử trẻ tuổi. Quỷ Lệ nhận ra người này là Lý Tuân. Nhìn tình hình hiện tại, có vẻ như nữ nhân này vừa đả thương một đệ tử của Phần Hương Cốc. Bất chợt, một bóng hình màu trắng phi thân đến sau, từ trong bóng tối, Quỷ Lệ lặng yên ngắm nhìn vào bóng dáng của người con gái không vương chút bụi trần đó. Không ngờ rằng lại là Lục Tuyết Kỳ. Lúc này, thanh âm của Lý Tuân tức giận vang lên. Yêu nữ, người đã làm gì sư muội Yến Hồng của ta, mau thả người ra ngay. Kim Bình Nhi khẽ mỉm cười đáp, công tử đã nói rằng đó là sư muội của người, tức không phải sư muội của thiếp, thiếp làm sao mà biết được. Lý Tuân cực kỳ phẫn nộ, hiển nhiên là rất quan tâm đến sư muội này, giận dữ quát, nếu như Thượng quan sư thúc không tinh mắt phát hiện ra, bổn môn đã bị yêu nữ ngươi qua mặt, người cố ý hạ sát 6 đệ tử Phần Hương Cốc, món nợ này tất nhiên ngươi phải trả. Người nếu biết điều, mau sớm trả lại Yến Hồng sư muội yên lành ra đây. Kim Bình Nhi bỗng làm ra bộ dạng sợ hãi, có mấy phần nhu mì yếu đuối, dịu dàng nói, các ngươi dù sao cũng là chính đạo môn hạ, há có thể ỷ đông rồi ăn hiếp một nữ tử yếu đuối như ta. Thấy vậy, Lục Tuyết Kỳ hiển nhiên không muốn nhiều lời mà trực tiếp ra tay với nàng ta. Trong nháy mắt, Thiên Gia Thần Kiếm xuất vỏ cùng Tử Mang Nhận của Kim Bình Nhi va chạm, làm nơi đây rung động kịch liệt. Trong mắt Lý Tuân như muốn tóe lửa, chỉ trong một giây lát trì hoãn, Lục Tuyết Kỳ đã vượt qua người hắn, hướng Kim Bình Nhi đuổi theo. Thân ảnh Kim Bình Nhi vào lúc đó đã nhẹ nhàng vượt qua góc tối. Trong khoảnh khắc, thanh âm của Kim Bình Nhi nho nhỏ vang vẳng truyền tới, giúp tôi ngăn nữ tử đó lại. Nơi bóng tối, thân hình Quỷ Lệ vừa muốn di chuyển đi, hiển nhiên không muốn tham dự vào việc này, nhưng thật bất ngờ, trong cái chớp mắt lại thanh âm của Kim Bình Nhi chỉ vỏn vẹn 3 chữ Thất Lý Đồng. 3 chữ này như một tia chớp khiến Quỷ Lệ tức thời khởi thân bay tới, chỉ thấy Kim Bình Nhi trên vẻ mặt hiện một nụ cười thần bí, chớp mắt vượt qua bên thân người hắn. Giây lát sau, thân ảnh bạch sắc của Lục Tuyết Kỳ đương đuổi theo đã hiện ở ngay trước mắt. Thiên Gia cùng Phệ Huyết, lam sắc với hồng quang trong bóng đêm va chạm đồng thời lóe sáng lên. Lý Tuân vốn theo bên cạnh Lục Tuyết Kỳ truy đuổi theo Kim Bình Nhi, tất xem Kim Bình Nhi là đối tượng trọng yếu, đặc biệt là sau khi nàng ta đã sát hại sư đệ hắn, chỉ là hắn đang ở giữa không trung, chậm chậm quay đầu lại, nhìn xa xa trên sơn đạo hoang phế đang trầm lặng đứng đối diện nhau, một nam một nữ. Nơi đáy mắt chỉ thoáng hiện vài tia lửa, nhưng trong lòng lại đang muốn bùng cháy. Xa xa còn truyền lại tiếng cười của Kim Bình Nhi. Trong thanh âm nhu mì hòa một chút trêu ghẹo, Quỷ Lệ nghe thấy vẫn trầm lặng không nói gì. Lục Tuyết Kỳ ngưng vọng nhìn nam tử trước mặt, dưới ánh trăng, Quỷ Lệ chợt như có cảm giác nhẹ nhẹ khó thở. Lát sau, nàng phá vỡ bầu không khí lên tiếng nói, cô gái vừa rồi có phải là Kim Bình Nhi của Hợp Hoan phái hay không? Quỷ Lệ lặng yên gật đầu. Lục Tuyết Kỳ nhìn hắn, sâu trong đáy mắt như có tia sáng lấp lánh, lạnh nhạt hỏi, người vẫn đi cùng với cô ta sao? Gần như không kịp suy nghĩ, Quỷ Lệ lập tức lắc đầu đáp, không có, ta và cô ấy không hề có liên quan. Hai người đã phân chia chính tà bất lập, nhưng vô luận là ai, trong khoảnh khắc đó cũng không có ý động sát khí. Giữa ánh sáng lạnh lẽo, Lục Tuyết Kỳ chợt nhẹ giọng nói, người cùng ta đi dạo được không? Nhìn theo bóng dáng Kim Bình Nhi và Lý Tuân ở phía xa, Quỷ Lệ gật đầu đồng ý. Đến đây thì cũng hết tập 46 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.